Chào mừng quý vị quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Trong chương trình hôm nay sẽ có những thông tin đáng chú ý sau. Thông tin về đất nước tỷ dân tiếp tục phủ sóng truyền thông quốc tế trong ngày qua. Nóng, Trung Quốc thử nghiệm phóng tên lửa mang đầu đạn mới. Trung Quốc phản ứng gay gắt khi Tổng thống Biden nói hớ Đài Loan là đồng minh. Chính quyền Bắc Kinh có toan tính gì khi bất ngờ chi gấp 4 lần vào dự án hạt nhân? Liên quan đến chuyến thăm châu Á của các quan chức cấp cao Mỹ, đặc phái viên Mỹ tới Hàn Quốc giữa lúc Nam Bắc Triều Tiên mâu thuẫn gay gắt. Đáng chú ý, bà Harris sẽ giành lại niềm tin của châu Á sau sự việc Afghanistan. Chuyển sang tình hình căng thẳng ở Afghanistan, có phải người Mỹ bị Taliban đánh đập, ngăn cản đến sân bay Kabul để sơ tán? Phương Tây chật vật thoát khỏi khủng hoảng Afghanistan, ông Biden nói gì? Hé lộ thông tin mới về tung tích thủ lĩnh đầu sỏ Taliban. Trong khi đó, Hy Lạp xây tường biên giới, chuẩn bị cho sóng thần nhập cư từ Afghanistan. Một số tin nóng khác, Thủ tướng thứ 3 của Malaysia trong chưa đầy 4 năm. Hình ảnh mới nhất của lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un. Thảm cảnh của hàng vạn người dân miền quê Haiti sau động đất. Thông tin công nghệ, tỷ phú Elon Musk tiết lộ thiết kế robot hình người vận hành bằng AI. Tất cả sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Lực lượng tên lửa Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc vừa phóng thành công 2 loại tên lửa mới, đài truyền hình nhà nước CCTV đưa tin hôm thứ Bảy ngày 21 tháng 8. Theo đó, cả 2 tên lửa đã xuyên thủng hệ thống phòng thủ nhiều lớp của đối phương cách xa hàng trăm km và phá hủy mục tiêu của đối phương. Theo Sputnik News, dù không có thông số cụ thể, nhưng các tên lửa mới này được cho là mở rộng lực lượng tên lửa mang đầu đạn thông thường. Được biết, cuộc tập thử nghiệm diễn ra ở vùng sa mạc phía Tây Bắc Trung Quốc, nhưng truyền thông nước này không cung cấp về thời gian của vụ phóng. Vừa qua, trong một động thái bất ngờ, Tổng thống Joe Biden xếp Đài Loan vào cùng danh sách các đồng minh hiệp ước như Hàn Quốc và NATO. Dù sau đó, một số quan chức chính phủ Washington liền xác nhận rằng chính sách Đài Loan của Mỹ vẫn không thay đổi. Tuy nhiên, điều này đã khiến Bắc Kinh nóng mặt, ngay lập tức gay gắt đáp trả. Nguyên tắc một Trung Quốc là lằn ranh đỏ mà không một quốc gia nào được xâm phạm. Trung Quốc sẽ thống nhất và không bên nào được đánh giá thấp khả năng của chúng tôi trong việc bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh phát biểu tại cuộc họp báo ở Bắc Kinh hôm 20 tháng 8. Trong một bài xã luận cùng ngày, Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh cho rằng những tuyên bố của Tổng thống Biden là sáo rỗng và thiếu thận trọng. Nếu chính quyền Biden kiên quyết với quan điểm của Tổng thống, chuyển từ mơ hồ chiến lược sang tuyên bố bảo vệ Đài Loan, thì họ hãy sẵn sàng cho cơn bão lớn hơn ở eo biển, Hoàn Cầu cảnh báo. Báo Trung Quốc tiếp tục nhắc nhở Đài Loan đừng mơ mộng Mỹ sẽ bảo vệ hòn đảo này. Bài xã luận viết, nếu Đài Bắc mất lý trí vượt qua lằn ranh đỏ trước sự xúi giục của Mỹ, họ chắc chắn phải hy sinh vì lợi ích chính trị của Mỹ. Bắc Kinh vốn coi Đài Loan là một tỉnh nổi loạn, cần được thống nhất bằng vũ lực nếu cần thiết. Tuy được yêu cầu theo luật là cung cấp các phương tiện cho Đài Loan tự vệ, Washington lâu nay vẫn theo chính sách mập mờ chiến lược, không khẳng định sẽ can thiệp quân sự bảo vệ Đài Loan nếu Trung Quốc xâm lược. Trước những hành động ngày càng khiêu khích thách thức từ Mỹ, Trung Quốc nhanh chóng đẩy mạnh năng lực hạt nhân để tăng sức răn đe. Điều này càng thể hiện rõ hơn với đơn hàng vũ khí hạt nhân tăng vọt trong năm nay. Theo South China Morning Post, Tập đoàn Xây dựng và Kỹ thuật Hạt nhân Trung Quốc báo cáo rằng giá trị các hợp đồng quân sự của họ trong 7 tháng đầu năm này đã tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Cụ thể, tập đoàn thông báo tổng giá trị các hợp đồng lên tới 2,65 tỷ đô la, con số này tăng 391% so với 7 tháng đầu năm 2020. Giới quan sát cho hay, số liệu trên một lần nữa phản ánh quyết tâm của Bắc Kinh để bắt kịp Hoa Kỳ. Theo chuyên gia quân sự Song Yongping, việc Trung Quốc thúc đẩy phát triển vũ khí hạt nhân là điều bình thường và cấp thiết. Điều này được đặt trong bối cảnh gia tăng thách thức và chiến lược trấn áp của Mỹ. Ông nói, chúng tôi cần tăng cường năng lực hạt nhân để tự mình duy trì an ninh quốc gia. Mỹ ngày càng có nhiều hành động khiêu khích, thường xuyên nhúng mũi với các vấn đề nội bộ của Trung Quốc. Li Bin, một chuyên gia về hạt nhân tại Đại học Thanh Hoa cho hay, yếu tố dẫn đến các sự tăng vọt của các dự án hạt nhân có thể do tình trạng chững lại vì đại dịch năm ngoái. Tuy nhiên, nếu thực sự là Trung Quốc đang xây dựng nhiều hầm chứa hạt nhân hơn, thì chỉ là Bắc Kinh đang hành động trách nhiệm. Ông khẳng định, nếu như thế thì Mỹ sẽ khó lòng tấn công Trung Quốc hơn, đó là một thái độ trách nhiệm vì cải thiện sự ổn định chiến lược của quốc gia. Trong những tháng gần đây, Mỹ đã bày tỏ mối quan ngại ngày càng tăng về kho vũ khí hạt nhân của Trung Quốc và liên tục kêu gọi đất nước tỷ dân tham gia cùng Nga trong một hiệp ước kiểm soát vũ khí mới. Chỉ trong vòng một tháng, 2 tờ báo lớn của Mỹ là New York Times và Washington Post đã công bố các hình ảnh chụp vệ tinh được cho là Trung Quốc đang xây dựng hơn 200 hầm phóng tên lửa hạt nhân. Tuy nhiên, Thời báo Hoàn Cầu dẫn lời một số người ở Trung Quốc cho rằng hàng trăm hầm phóng tên lửa bị báo New York Times phát hiện chỉ là các hố chôn trụ điện gió.
Trong bối cảnh Triều Tiên cáo buộc Mỹ và Hàn Quốc tập trận chung có thể làm bùng nổ khủng hoảng an ninh khu vực, ông Sung Kim, đặc phái viên Mỹ về Triều Tiên, đã đáp xuống sân bay quốc tế Incheon vào hôm 21 tháng 8, bắt đầu các cuộc thảo luận để cố gắng tháo gỡ tình hình bế tắc. Trong chuyến thăm kéo dài 4 ngày, ông Sung Kim sẽ gặp người đồng cấp Hàn Quốc No Kyo-duk và các quan chức khác, theo Bộ Ngoại giao Mỹ-Hàn cho biết. Ngay khi đến Seoul, ông Sung Kim chia sẻ với phóng viên rằng hoàn toàn tin tưởng vào kết quả tốt đẹp của chuyến thăm. Ông Sung Kim cũng xác nhận sẽ hội đàm với người đồng cấp Nga Igor Mogulov trong vài ngày tới. Vào đầu tuần này, Mỹ và Hàn Quốc đã bắt đầu cuộc tập trận thường niên, chủ yếu là diễn tập mô phỏng trên máy tính, huy động số lượng binh sĩ tối thiểu và không có tập trận bắn đạn thật do lo ngại về nguy cơ lây nhiễm COVID-19. Dù quy mô giảm xuống, Triều Tiên vẫn nhìn nhận cuộc tập trận là chuẩn bị cho chiến tranh. Họ cảnh báo Hàn Quốc đang mạo hiểm làm gia tăng mâu thuẫn trong mối quan hệ. Đáp lại, Bình Nhưỡng đã bỏ mặc đường dây nóng liên triều trong suốt tuần qua, vốn chỉ được mới nối lại hồi tháng 7. Bà Kim Jo-yong, quan chức chính trị cấp cao và là người em gái quyền lực của lãnh đạo Kim Jong-un, đã chỉ trích Hàn Quốc gay gắt vì vừa mới nối lại đường dây nóng đã sốt sắng tập trận cùng phía Mỹ. Bà Kim gọi hành động của Seoul là gian trá và phản bội. Mối quan hệ đầy sóng gió giữa hai miền Nam Bắc Triều Tiên chắc chắn gây đau đầu cho chuyến thăm đang diễn ra của đặc phái viên Mỹ Sung Kim. Trong lần tới Seoul trước đó, hồi tháng 6, ông Sung Kim đã kêu gọi Bình Nhưỡng phản hồi tích cực với Washington và đề nghị gặp gỡ bất kỳ lúc nào, bất kỳ nơi đâu và không cần điều kiện trước. Viễn cảnh này xem ra càng khó trở thành hiện thực xét trên cục diện căng thẳng cao trào ở hiện tại. Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris vào tuần tới sẽ lên đường công du Singapore và Việt Nam với mục đích không gì khác là kìm hãm sức ảnh hưởng gia tăng của Trung Quốc ở khu vực. Trùng hợp thay, chuyến thăm diễn ra ngay sau sự kiện chính quyền Kabul do Mỹ hậu thuẫn đã sụp đổ chóng vánh, khiến tất cả các đồng minh đều phải băn khoăn về độ tin cậy của những lời hứa mà Mỹ đưa ra trong chính sách ngoại giao, bao gồm phụ nữ và trẻ em. Theo Reuters, các đồng minh của Mỹ đã phàn nàn họ không được chính quyền Tổng thống Joe Biden tham vấn đầy đủ về quyết định rút quân khỏi Afghanistan trước ngày 31 tháng 8, trong khi ông Biden đã nhiều lần cam kết đưa Mỹ quay trở về vị trí lãnh đạo toàn cầu. Khi Taliban tiến công thần tốc và đẩy an ninh Afghanistan rơi vào trạng thái hỗn loạn, nhiều nước cả ở châu Âu và châu Á đều lo ngại, không biết liệu họ có thể tin tưởng Washington sẽ thực hiện đến cùng các cam kết an ninh lâu dài hay không. Do đó, bà Harris sẽ phải chứng minh rằng Mỹ hoàn toàn có thể và sẵn sàng bảo đảm các cam kết của mình. Bà cần thực hiện điều đó một cách thuyết phục trong chuyến thăm sắp tới đến Đông Nam Á, khu vực mà Washington xem là chìa khóa mấu chốt để kìm hãm sự bành trướng của Bắc Kinh. Một quan chức cấp cao của Nhà Trắng nói với Reuters rằng, trong tháng 8 này, Phó Tổng thống Harris sẽ tập trung vào các vấn đề bảo vệ luật pháp quốc tế ở Biển Đông, nâng tầm ảnh hưởng ở Mỹ trong khu vực và mở rộng cơ hội hợp tác an ninh. Bà Harris cho biết, chuyến công du của tôi thể hiện những ưu tiên hàng đầu của Mỹ với tư cách là một lãnh đạo toàn cầu và với tư cách là một thành viên của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Gần đây, nhiều quan chức cấp cao Mỹ đã liên tục đến thăm Đông Nam Á. Bà Harris khẳng định đó là do chúng tôi có chung lợi ích về an ninh, kinh tế và gần đây nhất là về vấn đề y tế toàn cầu. Quan chức cấp cao Mỹ cho hay chuyến thăm của bà Harris là nhằm nhắn gửi thông điệp Washington sẽ hiện diện lâu dài ở Đông Nam Á. Thông điệp này có thể mất đi sức thuyết phục do tình hình hỗn loạn ở Afghanistan. Tuy vậy, nhiều chuyên gia chỉ ra điểm sáng bất ngờ của tình huống hiện tại, đó là nhờ vào rút quân hoàn toàn khỏi Afghanistan, Washington sẽ có đủ nguồn lực để tập trung đối đầu với Bắc Kinh, chuyển trọng tâm từ khắc chế chủ nghĩa cực đoan sang kiểm soát tham vọng bá quyền của siêu cường châu Á. Muốn vậy, Washington cần có sự ủng hộ mạnh mẽ hơn từ Đông Nam Á. Trong đó, Việt Nam hay Singapore đều có lợi ích cốt lõi ở khu vực và đã liên tiếp lên án những hành động gây căng thẳng của Trung Quốc trên Biển Đông. Trong khi đó, hai quân Mỹ đang liên tục thực hiện tự do tuần hành hàng hải trên Biển Đông và ở gần Đài Loan, nhưng bấy nhiêu đó vẫn chưa đủ để chặn đứng tham vọng bành trướng của Bắc Kinh. Liệu viễn cảnh này có thể thay đổi? Chắc hẳn, Mỹ cũng đang muốn tìm câu trả lời thông qua chuyến thăm sắp tới của bà Harris. Nữ lãnh đạo sẽ đến Singapore vào trong hôm nay, ngày 22 tháng 8, sau đó đáp xuống Hà Nội vào ngày 23 tháng 8, trở thành Phó Tổng thống Mỹ đầu tiên đến thăm Việt Nam. Lầu Năm Góc mới đây dường như đã mâu thuẫn với hai tuyên bố của Tổng thống Joe Biden đưa ra trước đó vài phút. Hãng tin Sputnik hôm 21 tháng 8 cho hay. Theo đó, trong bài phát biểu tại Phòng Đông của Nhà Trắng, Tổng tư lệnh tuyên bố đã thành công tiêu diệt nhóm Hồi giáo cực đoan Al-Qaeda ở Afghanistan. Tổng thống Biden còn bác bỏ báo cáo rằng lực lượng Taliban cản trở công dân Mỹ đến sân bay Kabul để sơ tán. Cụ thể, khi được hỏi liệu quân Mỹ có được cử ra ngoài sân bay quốc tế Hamid Karzai để giúp người Mỹ đến điểm sơ tán hay không, ông Biden nói, hiện chưa thấy dấu hiệu nào cho thấy họ không thể đến được sân bay Kabul. Chúng tôi đã có thỏa thuận với Taliban về việc này. Tuy nhiên, chỉ vài phút sau, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin thông báo
Các nghị sĩ rằng nhiều công dân nước này ở Kabul bị các tay súng Taliban đánh đập, cản trở việc sơ tán. Không thể chấp nhận được, Bộ trưởng Austin cho biết trong cuộc gọi ngày 20 tháng 8. Khi được hỏi về thông tin công dân Mỹ bị Taliban đánh, thư ký báo chí Lầu Năm Góc John Kirby cho biết cơ quan này chắc chắn lưu tâm đến những thông tin như vậy và chúng vô cùng đáng lo ngại. Chúng tôi đã nói với Taliban rằng điều này hoàn toàn không thể chấp nhận được và chúng tôi muốn người Mỹ với giấy tờ hợp lệ được đi qua các trạm kiểm soát của họ một cách tự do. Nhìn chung, đây là điều đang diễn ra, ông Kirby nói. Sputnik cũng dẫn lời vị quan chức này khẳng định tại cuộc họp báo rằng Mỹ biết rằng Al-Qaeda vẫn còn ở Afghanistan. Chúng tôi đã nói về nó một thời gian. Ông còn khẳng định khả năng thu thập thông tin tình báo của Mỹ ở Afghanistan đã không còn như trước đây. Trước đó, cũng vào ngày 20 tháng 8, Tổng thống Biden lần đầu cam kết sẽ sơ tán tất cả đồng minh Afghanistan của Mỹ muốn rời khỏi đất nước. Không có gì quan trọng hơn việc đưa các công dân Mỹ an toàn về nhà. Tôi thừa nhận điều đó, nhưng những đồng minh của Mỹ cũng rất quan trọng, Tổng thống Biden phát biểu. Quân đội Mỹ vừa phải điều trực thăng chở 169 công dân vượt qua quãng đường chỉ có 200 mét để đến sân bay Kabul vì tình hình xung quanh hỗn loạn ngoài tầm kiểm soát, theo Lầu Năm Góc vào hôm 20 tháng 8 cho biết. Các nước phương Tây đang chật vật đẩy nhanh việc sơ tán công dân trong bối cảnh bất ổn tiếp diễn và có nhiều báo cáo về bạo lực do chiến binh Taliban gây ra. Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng vấp phải làn sóng chỉ trích mạnh mẽ từ nghị sĩ lưỡng đảng và quốc tế về kế hoạch rút quân Mỹ về nước, tạo điều kiện cho nhóm phiến quân giành quyền kiểm soát Kabul trong thời gian ngắn ngủi. Đứng trước làn sóng phẫn nộ, ông Biden cho biết, tôi không thấy có vấn đề gì đối với các đồng minh về tính chính trực của Hoa Kỳ. Chúng ta đã hành động rất nhanh và chúng ta cam kết với những lời nói của mình. Hiện giờ, hàng nghìn người vẫn tuyệt vọng mang theo giấy tờ, con cái và các tài sản thiết yếu nhất lao đến sân bay Kabul để rời khỏi đất nước bị chiến tranh tàn phá. Trong khi đó, chiến binh Taliban đang vác súng tuần hành nhiều vòng quanh sân bay và kêu gọi những người không có giấy tờ hãy quay về nhà ngay lập tức. Bên trong và xung quanh sân bay, ít nhất 12 người đã thiệt mạng kể từ Chủ nhật tuần trước do các vụ hỗn loạn, theo NATO và các thủ lĩnh Taliban cho hay. Hôm thứ Sáu, Mỹ đã phải tạm hoãn các chuyến bay sơ tán trong 6 giờ để tìm kiếm đất nước thứ ba có thể tiếp nhận người tị nạn. Hiện giờ, các chuyến bay khẩn cấp của Mỹ đã được nối lại. Ông Biden nhấn mạnh, bất kỳ người Mỹ nào muốn trở về nước đều sẽ được giúp đỡ di tản. Tổng thống nói thêm, có hơn 18.000 người đã được sơ tán kể từ tháng 7. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg mô tả tình huống bên ngoài sân bay Kabul vô cùng khó khăn và tàn khốc. Ông kêu gọi các nước thành viên cùng nhau giới hạn chót sơ tán sau ngày 31 tháng 8. Tuy nhiên, ông Biden chưa lên tiếng ủng hộ vấn đề này, bất chấp những lời kêu gọi trong nước và quốc tế, yêu cầu Mỹ duy trì hiện diện quân sự ở Afghanistan cho đến khi sơ tán hết mọi công dân. Ông Biden nói rằng, bản thân không thể dự đoán viễn cảnh sắp tới ở Afghanistan, nơi mà Mỹ và đồng minh đã thực hiện hàng loạt chiến dịch quân sự dai dẳng suốt 2 thập kỷ vừa qua. Tuy nhiên, ông Biden cam kết sẽ làm việc cùng nhiều quốc gia khác nhau để thiết lập môi trường thảm khốc cho bất kỳ bên nào muốn hợp tác hay công nhận Taliban. Ông Biden khẳng định Mỹ sẽ hành động đáp trả tương xứng nếu như Taliban tiếp tục vi phạm nghiêm trọng quyền con người. Khi Taliban từng bước thiết lập chính phủ mới ở Afghanistan, tung tích về thủ lĩnh tối cao Haibatullah Akhundzada vẫn là một bí ẩn. Theo thông tin do các cơ quan tình báo nước ngoài cung cấp cho Ấn Độ, có thể ông đã lọt vào tay quân đội Pakistan. Cụ thể, đài NDTV hôm 20 tháng 8 dẫn lời một quan chức cấp cao của Ấn Độ cho rằng có vẻ như Akhundzada đang nằm trong tay quân đội Pakistan. Điều trùng hợp là các thủ lĩnh cấp cao và những thành viên Taliban không nhìn thấy thủ lĩnh tối cao trong suốt 6 tháng qua. Theo lời quan chức Ấn Độ, chính quyền New Delhi đang quan tâm đến việc Pakistan sẽ xử lý vấn đề này như thế nào. Hãng AFP dẫn nguồn thạo tin mô tả Akhundzada, 50 tuổi, là một học giả pháp lý hơn là chiến binh. Ông là người chịu trách nhiệm ban hành nhiều cách diễn giải cực đoan hơn của Taliban về đạo hồi. Akhundzada cũng là một trong 7 thủ lĩnh Taliban được cho sẽ dẫn đầu hoặc có ảnh hưởng mạnh mẽ trong việc cầm quyền ở Afghanistan sau khi lực lượng này kiểm soát đất nước cách đây một tuần. Tháo chạy khỏi sự cai trị của Taliban. Xung đột ở Afghanistan đã dấy lên nỗi lo ngại bao trùm khắp châu Âu về khả năng lặp lại cuộc khủng hoảng nhập cư năm 2015, thời điểm mà gần 1 triệu người chạy trốn bạo lực ở Trung Đông đã bồng bế nhau cầu xin tị nạn ở Thổ Nhĩ Kỳ, sau đó là Hy Lạp, để từ đây tiến sâu hơn vào các nước khác đối với người tị nạn. Bộ trưởng Quốc phòng Nikos cho biết, chúng tôi đang kiểm tra nhiều cách thức để tăng cường giám sát và bảo vệ biên giới. Chúng tôi cần phải thực hiện những điều này thật nhanh chóng nhằm bắt kịp những diễn biến mới ở phía bên ngoài bức tường biên giới. Cơ quan Frontex của EU cũng đang giúp sức Hy Lạp tuần tra bảo vệ biên giới trên bộ và trên biển. Họ đang thực trợ về tài chính cho Ankara.
Ông Ismail Sabri Yaakob đã tuyên thệ nhậm chức Thủ tướng Malaysia vào hôm qua ngày 21 tháng 8, giữa lúc nước này đối mặt với đợt bùng phát dịch bệnh nghiêm trọng nhất và dư luận tức giận sục sôi về cách phản ứng kém hiệu quả của chính phủ trước Covid-19. Buổi lễ nhậm chức diễn ra vào trưa thứ Bảy tại Cung điện Quốc gia. Ông Ismail Sabri đã mặc trang phục truyền thống của Malaysia và tuyên thệ trước sự chứng kiến của Quốc vương Abdullah, vị chính trị gia 61 tuổi trước đó giữ chức Phó Thủ tướng, khi Tổ chức Dân tộc Malay Thống nhất UMNO của ông là một phần trong liên minh chính trị của chính phủ tiền nhiệm do cựu Thủ tướng Muhyiddin Yassin lãnh đạo. Được biết, Quốc vương lựa chọn tân Thủ tướng dựa vào mức ủng hộ của đa số nghị sĩ tại Quốc hội dành cho ứng viên đó. Malaysia đã không thể tổ chức bầu cử do dịch bệnh Covid-19. Việc ông Ismail Sabri nắm quyền điều hành đất nước đánh dấu sự lãnh đạo liên tục của đảng UMNO kể từ khi Malaysia giành độc lập cách đây hơn 60 năm. Liên minh đảng này chỉ bị đánh bại trong cuộc tuyển cử năm 2018 do bê bối rúng động liên quan đến Quỹ đầu tư nhà nước Malaysia, 1MDB. Ông Ismail Sabri cũng chính là thủ tướng thứ 3 của Malaysia kể từ năm 2018. Thử thách cam go trước tiên của ông là xử lý cuộc khủng hoảng Covid-19, yếu tố đã khiến cho người tiền nhiệm Muhyiddin phải rời khỏi vũ đài chính trị. Đài truyền hình nhà nước Triều Tiên hôm thứ Bảy ngày 21 tháng 8 công bố những hình ảnh mới nhất của nhà lãnh đạo Kim Jong-un đang thị sát một công trường xây dựng chung cư ở Bình Nhưỡng. Trong các bức ảnh, ông Kim không đeo khẩu trang và đang chỉ đạo các quan chức đẩy nhanh tiến độ xây dựng. Theo truyền thông Triều Tiên, Chủ tịch Kim nhấn mạnh dự án xây dựng khu dân cư ở sông Pothong sẽ làm thay đổi bộ mặt của thủ đô, giúp thành phố trở nên hiện đại và văn minh hơn. Trước đó, Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc cho biết nền kinh tế Triều Tiên năm 2020 đã ghi nhận suy giảm mạnh nhất trong hơn 2 thập kỷ qua. Nguyên nhân do ảnh hưởng của các lệnh trừng phạt từ Liên Hợp Quốc, đại dịch Covid-19 và diễn biến thời tiết xấu. Người dân vùng nông thôn Haiti đang tuyệt vọng chờ đợi cứu trợ sau một tuần xảy ra trận động đất kinh hoàng khiến khoảng 2.200 nạn nhân tử vong. Xung quanh họ, nhà cửa biến thành những đống đổ nát, đường xá cũng bị hủy hoại khiến cho các chuyến xe chở hàng tiếp tế càng gặp nhiều khó khăn hơn. Ở làng Marceline, cách thành phố cảng Lescayot hơn 25 km về phía bắc, đông đảo người dân vào hôm 20 tháng 8 đã cùng nhau đào bới đống đổ nát của hàng chục ngôi nhà sụp đổ chất chồng lên nhau. Cộng đồng địa phương cho biết, ít nhất một phụ nữ cư ngụ trong những ngôi nhà này vẫn còn chưa rõ tung tích. Gần đó, nhiều cư dân khác lại đào mộ và chuẩn bị tiến hành tang lễ. Một người dân chia sẻ, "Đây là ý định của Thượng Đế. Chúng tôi dành cả cuộc đời để xây dựng một mái nhà và nó sụp đổ chỉ trong phút chốc. Tôi không trẻ nữa. Tôi tự hỏi rằng liệu còn cơ hội nào để xây một ngôi nhà mới hay không? Chúng tôi chẳng tài nào biết được." Haiti là quốc gia nghèo nhất châu Mỹ và vẫn đang chật vật bước ra khỏi nỗi ám ảnh của trận động đất thảm khốc năm 2010, khiến hơn 200.000 người vong mạng. Gần đây, Haiti lại đối mặt với hàng loạt tai ương, bao gồm tình trạng bạo lực, đói nghèo cùng cực, bão lũ và cuộc khủng hoảng an ninh sau vụ ám sát tổng thống hôm 7 tháng 7. Còn về trận động đất mới đây, giới chức cho biết hàng vạn ngôi nhà đã sập đổ, ít nhất 2.190 người tử vong, khoảng 332 người khác mất tích và 12.200 người bị thương. Các bệnh viện vốn bị làn sóng Covid-19 tấn công tàn phá, nay càng trở nên quá tải khi phải cứu chữa lượng bệnh nhân gia tăng đột biến. Cộng đồng này chỉ còn lại những tàn tích, nhà cửa đổ nát, nạn nhân ở khắp nơi, người sống sót thì còn thức ăn và nước uống. Chúng tôi chưa nhận được bất kỳ sự giúp đỡ nào. Rất nhiều người ngủ ngoài đường và mắc mưa lớn khi bão tấn công, nhưng chúng tôi chẳng có nơi nào khác để trú ẩn. Tỷ phú Elon Musk vừa tiết lộ công ty của ông, Tesla, đang nghiên cứu chế tạo một robot hình người có tên gọi là Tesla Bot. Dự kiến hãng xe điện sẽ trình làng nguyên mẫu của robot vào năm sau. CEO Elon Musk đã tiết lộ bản vẽ của robot trong sự kiện AI Day của công ty vào hôm 19 tháng 8 vừa qua. Ông nói, "Tôi nghĩ trong tương lai, chúng ta sẽ có quyền tùy chọn làm hay không làm các công việc chân tay." Và robot Tesla Bot được thiết kế để đảm nhận những công việc kém an toàn, lặp đi lặp lại hoặc nhàm chán, website của công ty cho biết. Nhiều lần đề cập đến nỗi sợ hãi về trí thông minh nhân tạo, Elon Musk nói sẽ chế tạo robot thân thiện hơn, vừa đủ chậm và yếu để con người có thể chạy nhanh hơn và chế ngự chúng để đề phòng cuộc nổi dậy của robot có thể xảy ra trong tương lai. Robot được cho là sẽ cao 1,72 m và có màn hình ở vị trí khuôn mặt. Robot có thể di chuyển với tốc độ khoảng 8 km/h, chỉ nhanh hơn một chút so với tốc độ đi bộ trung bình của con người và có khả năng mang tải trọng lên tới 20,5 kg. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Chúc quý vị một cuối tuần vui vẻ và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.